Chơi cùng Mazita. Hello, mình là Mazita. Hello, mình là Stephen. Xin chào mọi người, mình là Bomberman. Không sao. Tại hạ là Zuka. Chào anh em, chào mọi người. Mọi người đang đến với Chơi cùng Mazita. Và đây là các đồng bọn của Mazita. Chúng ta sẽ đến với một show có một cái chủ đề đấy là kể chuyện bằng âm thanh. Thì bây giờ trên tay chúng tôi là những cái âm thanh khác nhau. Thực ra bình thường mình hay gọi là mình với các bạn ấy, nhưng mà xưng hô ông tôi với ông này quen rồi. Cho nên là show này sẽ kiểu tôi vậy cho nó thân thuộc. Ở trên tay của mỗi đứa là một số loại nhạc cụ mà bọn mình đã chọn có cái kết nối trong ngày hôm nay. Ở đây toàn trẻ con ấy, kiểu mẹ giờ bảo đừng chơi nữa nhưng mà không cản được. Thì mình muốn nhân cái show Chơi cùng Mazita này có thể giới thiệu với mọi người cái cách mà Mazita chơi với âm thanh và chơi với âm nhạc. Âm thanh thì nó là một cái phạm trù nó rộng hơn ấy. Còn âm nhạc thì nó là cái thứ mà tôi đang chơi thời gian gần đây thôi. Trong khoảng độ nửa năm nay mới bắt đầu chơi đến với âm nhạc. Những thứ gảy có vẻ có giai điệu này. Nhưng mà tôi không biết gì về âm nhạc, tôi không biết nốt nhạc. Tôi giờ tôi vẫn không biết cái gì cả. Mặc dù là tôi có khoe trên sóng là tôi đã sáng tác được vài bài, nhưng mà cái vốn liếng âm nhạc của tôi đến giờ vẫn không có. Và tình cờ là cũng gặp được một hội cũng tương tự. Nhưng mà nếu mà xét về cái gọi là mình có cái gì thì tôi nghĩ là mình có được một thứ, đấy là mình truyền tải cái cảm xúc của mình qua âm thanh được. Ví dụ như là như này. Thì những cái như thế này thì mình đâu có biết nốt gì đâu, nhưng mà nó có thể thể hiện được một cái cảm giác gì đấy của mình. Thì đấy là cái cách mà mình chơi với tất cả những cái thứ âm thanh mà mình có. Nên là cái show này thì mời anh em đến để anh em có thể cùng chơi với lại Mazita và cùng kể những câu chuyện bằng âm thanh. Kể những câu chuyện bằng âm thanh tức là thế nào? Tức là tôi có thể vừa nói vừa kể câu chuyện của mình như giờ với âm thanh làm nhạc nền. Nhưng mà đôi khi thì tôi có thể để âm thanh nó lên tiếng thay cho lời nói của mình. Ví dụ như âm thanh có thể thể hiện cho tôi được cái cảm xúc vui vẻ. Hoặc là nó có thể hiện được nỗi buồn. Thì những cái cảm xúc đấy nó chỉ đơn giản là cảm xúc đi ra và nó dẫn lối cho mình để có thể thể hiện qua tất cả những thứ mình có. Và nhiều khi nó không cần phải là cái uku này, nó có thể là cái cách mình gõ vào đây. Nó cũng có thể nói lên một cái gì đấy. Thì đấy là giới thiệu sơ qua về cách tôi chơi. Đấy là cách tôi chơi. Còn cách các bạn chơi Tôi bây giờ ngồi chơi mà, tôi sẽ chơi thôi, chứ chưa biết chơi thế nào cả. Thì câu chuyện là chúng ta sẽ kể chuyện bằng âm thanh phải đúng không ạ? Thế nên bây giờ thì tôi sẽ đề nghị mọi người kể cho tôi nghe một câu chuyện với những cái thứ mà mọi người đang có ở đây. Thì luật chơi luật chơi đấy là bạn có thể vừa kể chuyện vừa chơi nhạc, hoặc là bạn có thể chỉ chơi nhạc, hoặc là bạn có thể không chơi nhạc, bạn có thể đánh nhạc, đập nhạc, gõ vào tất cả những thứ này. Nhưng mà nó đến từ một câu chuyện nào đấy bên trong bạn, và bạn kể nó ra bằng cái thứ đấy. Nhiệm vụ của những người còn lại là đoán xem bạn đã nghĩ gì. Ui à?
một dạng đổi âm thanh để bắt chữ. Ok. Ok. Còn tôi chơi đi. Tôi trước à? Tôi trước nhưng mà tôi muốn chơi cái này. Chơi cái nào? Đây vào đây chơi nhá. Tôi sẽ kể cho mọi người nghe một câu chuyện. Nhưng mà câu chuyện gì thì tôi cũng không biết. Nào anh em hãy xem chuyện gì đang xảy ra. Ông này nữa, ông bớt hú họa ông đệm vào nãy giờ. Rồi, cảm ơn mọi người đã nghe. Hết chuyện rồi à? Hết chuyện. Vì tôi cũng không biết câu chuyện là gì nên mời các bạn minh họa cho câu chuyện. Nghe có một cái gì đấy nó toát lên một cái nỗi buồn hay một cái gì đấy rất là bức bối bên trong, như kiểu nó bị một cái gì đấy như bị ai phản bội ấy. Cay lắm luôn ấy, cực kỳ cay luôn, nhưng mà không nói được với ai nhiều. Có một số người hiểu được chuyện nhưng mà lại mặc kệ. Đấy là như mà đang nghĩ. Tôi chỉ thấy có vẻ day dứt thôi. Thế là có đoạn nào đấy gào thét, cào xè. Không biết cụ thể là chuyện gì cả, chắc chắn nó liên quan đến cảm xúc rồi. Em thấy là như kiểu chuyện tình cảm nhiều. Chuyện tình cảm nhiều. Ông sao? Đây là một câu chuyện về một con chó. Dương vui. Hay đấy bác, tiếp đi bác. Câu chuyện bắt đầu khi con chó còn bé. Nó bị bỏ rơi cùng 3 người anh em. Chỉ còn 2 người, chỉ còn một mình nó còn sống, còn 2 đứa con chó còn lại chết. Và nó Câu chuyện buồn mà tôi thấy lê nó lết. vui. Nó lê lết tới một căn nhà Này kinh, nghe tiếng mà phát ra câu chuyện căng. và được người chủ nhận nuôi. Sống bên người chủ một quãng thời gian cho đến khi nó trưởng thành, thì trong một lần nó đi ra ngoài đường bị người ta bắt mất. Đấy. Nhưng mà cái người bắt mất này thì cũng chỉ nghĩ là nó bị lạc thôi, nên là người ta quyết định nhận nuôi nó. Mặc dù là con chó nó rất nhớ chủ cũ, nhưng mà vì cái tình cảm của cái người chủ mới cũng rất là nồng hậu, nên nó quyết định
là không tìm cách để bỏ rơi ông chủ mới nữa. Lại một thời gian tiếp theo, mặc dù là trong tâm trí nó vẫn đau đáu đi tìm người chủ cũ, chủ đầu tiên. Thế rồi một hôm nó quyết định là nó không thể ở ngôi nhà này được nữa. Nó di chuyển, nó phá cửa, nó bỏ chạy. Lần này nó lại bị lạc. Nó lạc trong cánh rừng và nó chết. Linh hồn của nó Vẫn còn là tưởng chết là hết. Linh hồn của nó vẫn muốn đi tìm người chủ đầu tiên, nên nó tái sinh. Lần này nó biến thành một chú bướm. Wow. Chú bướm này ban đầu chỉ là một con nhộng thôi, và vô tình được cơn gió đưa đến một thị trấn. Và nó sau một thời gian ngủ đông thì mùa hè tới, rực rỡ, cỏ cây và con sâu biến thành một chú bướm. Nó theo ánh nắng và cơn gió bay đi với cái tư tưởng là sẽ tìm lại người chủ cũ. Và cơn gió đã đưa nó đến tìm được lại chủ cũ của nó. Nhưng mà nó làm đủ mọi cách nhưng chủ cũ không nhận ra. Đấy là tôi nghĩ là đấy là câu chuyện đến từ là cái bản nhạc của bạn ấy. Và là con đấy ạ. Vai trưởng đỉnh thế à? Cháu ai không có. Ôi, trời ơi. Người ta có câu là nghệ thuật nó có một phiên bản của tác giả và hàng trăm câu chuyện của người nghe. Hôm nay chúng ta đã được chứng kiến. Câu chuyện này ngoài tầm thì tôi không đoán được. Thôi bây giờ tôi trả lại cho ông cái vị trí của cái piano vì tôi biết là ông không thích cái uku của tôi. Kỹ thuật ở đây. Này! Trong những cái đồ chơi. Này! Ngoài ra là nhạc ra không phải. Nó phải đúng bài đúng không anh? Không phải là nhạc vào đâu, đây là nhạc ra. Chết rồi, không được các bạn, mới có tác phẩm đầu tiên. Mà câu chuyện đã diễn biến không thể lường được cái này. Bây giờ Chắc mình xoay hướng thêm cho thằng này nó. không, tôi nghĩ là câu chuyện nào ông ấy cũng thành được một câu chuyện. Để cho nó ngồi luận thì nó là người xem mà. Đúng không? Cái bọn mà người xem ra nhiều phiên bản đấy. À, lúc đầu là tôi định là sẽ có 3 người trình diễn chính ở đây và ông kia là khán giả. Nhưng mà sau khi game đi được có một phần thì ông ấy thành nhân vật chính luôn rồi nên là nên là Còn đúng không? bây giờ tôi không coi ông ấy là khán giả nữa. Cảm ơn màn kể chuyện không lường được. Bây giờ sẽ quay lại tiếp. Thì vừa rồi là phần kể chuyện của Marita. Nên là rất mong đợi phần kể chuyện tiếp theo. Bác nào lên tiếp nào? Lên đi kìa. Để em đó. Xin chào tất cả mọi người. Thì là như vừa đấy mình có giới thiệu thì mình gọi mình là Bomberman. Thì câu chuyện của mình cũng là một câu chuyện rất là vui vẻ và vui chill. Đấy là tại sao mình lại chọn cái này. Thì tôi chưa bao giờ chơi cái này cả. Và tại sao đây là câu chuyện mà như vừa nãy chị Mazita có nói thì đây là một câu chuyện bọn tôi chơi nhạc dựa trên ngẫu hứng và không biết gì cả. Thì tôi cũng chơi nhạc đúng theo kiểu đấy. Ở nhà tôi nghịch được cái gì là tôi nghịch. Thì xong rồi tôi dần tạo thành một thói quen ấy. Đấy là khi đi đường và dừng đèn đỏ thì tôi cứ ngồi tôi gõ in xe theo cái kiểu này. Thì tự nhiên hôm nay bảo đến đây quay tôi cũng chưa biết tôi nghịch cái gì cả. Trong đây như các bạn thấy rất nhiều các cái nhạc cụ trên bàn đây nhá. Thì tôi vẫn định là tôi sẽ chơi cái này như bình thường tôi hay ngồi nghịch. Mà tí hôm tôi bảo cái này giống y như cái việc của mình hay ngồi mình gõ in xe ấy. Thì tôi bảo hay, thế tôi chọn đúng cái này luôn. Thế bây giờ tôi thử chơi tôi thử chơi một bản nhạc xem các bạn có lấy là ok không nhá. Xem là cái câu chuyện nó đến được đâu thì nó đến thôi. Gọi in xe đi.
đấy là cái bản nhạc mà tôi chơi được dựa trên cái thói quen tôi hay nghịch lên xe. Hy vọng là nó có thể cho mọi người thấy được một cái gì đấy về cái việc mà chúng ta nghịch âm nhạc hàng ngày, nó không qua một cái gì cả, không một nhạc cụ, chỉ là những hành động mà hàng ngày chúng ta đang làm thôi. Thế đến giờ có kể chuyện gì không? Thì hắn cho mọi người biết nội dung câu chuyện luôn, nhưng mà cái cảm giác của tôi không phải thế. Tôi cũng thế. Nhỉ, cái cảm giác của tôi khi mà Nào mình comment đây. nghe một câu chuyện gõ in xe hàng ngày nó nặng nề. Tôi thấy cả đoạn chuẩn bị cãi nhau với công an không bị phạt đến nơi rồi. Thế luôn. Tôi thấy kiểu tôi không biết là cái gì, nhưng mà kiểu ui, ngực tôi kiểu nó nặng như thế này mà kiểu nó kiểu ui, nó sắp như một cái gì đấy nó muốn thoát ra, mà nó muốn được hét lên nhưng mà không hét được. Nên cái cảm giác của tôi nó kiểu nó giữ ở đây, giữ ở ngực và cổ họng. Không, cái yên xe này tôi không thích. Người ba. Tôi thấy quả đấy á, quả đấy thấy tưởng tượng là vì nó bảo là cái yên xe nên mình tưởng tượng luôn là như kiểu nó đang đi ở trên đường ấy, kẹt xe vãi chưởng nhưng mà phúc kiểu ấy, nó không theo quy tắc gì cả. Đấy, xong rồi tiếp theo đến cái đoạn mà kiểu bị tuyết còi ấy, tôi cảm nhận được luôn xuống còn cãi nhau với công an. Câu chuyện này đi rào hết đi. Ai bảo là có dữ liệu ngay, mình phát hiện ra ngay. Bây giờ thanh niên này có phải một câu chuyện mới không? Tôi định kể một câu chuyện mới nhưng mà Bác kể ngắn thôi chứ như này bác kể 4 câu chuyện dài mất. tôi chỉ cảm thấy khi mà mình vừa nghe bạn ấy nói vừa nghe bạn ấy đánh thì mình thấy ở trong cái phần ở trong lòng mình bị đau ấy, mình bị đau lòng ấy. Mình thấy giống kiểu chuyện tình 18 tuổi ấy, mà yêu nhau nồng cháy nhưng mà nó chật nhịp ấy. Nó cứ bị tịch rồi nó không đến đâu ấy. Nghe rất là đau lòng. Đấy, chắc là nó giống với cái đoạn giao thông của tôi đấy. Nên nó sẽ không nhịp nhọn lung tung. Thế luôn, đúng là kể chuyện bằng âm thanh toàn những diễn biến không thể lường nổi. Một phét hết rồi. Nhưng mà tự nhiên nó ở trong đầu mình đúng không? Nhưng mà tôi có một nhưng mà cái rất là hay. tôi nhận ra được là ngày xưa có một vị nhạc sĩ mà tôi không nhớ tên là gì. Ông ấy bảo với lại một bạn nhạc sĩ trẻ là em đừng bao giờ kể về câu chuyện tại sao em làm sáng tác này ra. Đúng rồi. Kể là em làm cho làm bài nhạc của em nó phèn đi bao nhiêu. Em để câu như thế chị còn kiểu đau lòng rồi, bên này đau lòng đến bên này kiểu thắt chặt, bên này in xe. Thôi cũng được. Bây giờ bác nào kia ạ? Yeah. Còn tao mày cho mày kể trước đi. Bởi vì bình thường tôi đã kể dài dòng rồi nên tôi sẽ chọn cái nhạc cụ này. Mọi người nghe có giống tiếng đổ rác không? Ông Thùi giống chú khà đảo. Đây là nhiệm vụ hàng ngày của tôi. Tôi sẽ đi đổ rác hàng ngày cho đến ngày hôm nay. Tôi cảm thấy là tôi yêu cái sự đổ rác này. Bởi vì tiếng kẻng đổ rác chứ không phải vì đống rác. Hết chuyện rồi. Bác ơi, tôi muốn bác chơi thêm một đoạn nhạc về cái này để xem mọi người cảm nhận được gì từ tiếng rác của bác. Bắt cầm ở đây đánh. Bây giờ nó mắc rồi à? Mắc kẹt rồi à? Đúng mẹ tiếng đổ rác rồi. Quá quen thuộc. Không thể nghĩ khác được. Rác chị em ơi, rác anh em ơi, đổ rác. Cái này tả thật quá, chúng ta không thể nghĩ khác được. Đúng là qua lời của một Nhớ là thanh niên đổ rác chuyên nghiệp. Bây giờ nghĩ ra chuyện khác mà không nghĩ ra được. Ok. Vừa rồi là chúng ta đã kể chuyện bằng âm thanh. Đúng là âm thanh, bởi vì như này không phải là âm nhạc. Mà chẳng may nó ra nhạc thì tôi không biết, nhưng mà tóm lại là tôi chưa gọi đây là âm nhạc. Thì tôi đã bắt đầu với việc chơi cái kiểu như này rồi. Nhưng mà sau đấy thì dần nó bắt đầu nó có giai điệu dần. Xong đến một ngày đẹp trời tôi thấy tôi vu vơ ra một vài câu. Ha mà đi ta hát ca. Đây là câu intro. Ngon phết, cái này ngon phết. Sau đấy thì đến một ngày thì
tôi buồn quá. Thế là trong lúc mà tôi buồn kinh khủng khiếp, mà tôi thấy tương lai mịt mù tăm tối, không thấy một lối thoát nào, thì lúc đấy tôi đã hát ra mấy câu này. Tôi hát thử xem ông có đệm được cho tôi không? Không đều được đâu, guitar mới được, cái này biết gì đâu mà chơi. Thế cứ thử nha. Hát đi nào. Thì cái câu đấy là cái bài đấy nó là như này: bé em ơi em đừng lo, em đừng lo, bé em ơi em đừng lo, em đừng ngại, bé em ơi chuyện ngày mai để ngày mai, bé em ơi ở đây thôi và chậm lại. Đấy, nó là như thế. Nhờ các bác đệm nhưng nghe không hay lắm. Thôi Thua. đợi lúc nào để chúng ta phiêu hơn. Thì cái khúc đấy là nó đã vu vơ ra những cái câu kiểu như thế, và cái đoạn hát đấy nó đã cứu tôi rất nhiều lần sau đấy. Tại vì những lúc sau đấy là có những khúc mà tôi lại rơi vào cái trạng thái đấy một lần nữa, thì nó lại lặp lại trong đầu tôi. Và cuối cùng là tôi đã hát nó ở trong một số podcast. Rồi dần dần thì tôi mới bắt đầu học cái việc nghe cái âm của nó để có thể chơi được hợp âm cho cái bài đấy. Thì từ lúc đấy thì tự nhiên tôi thấy tôi bắt đầu đi sáng tác thật, được những bài hát thật sự. Và những cái bài hát đấy nó rất là tôi, nó rất là đi với hành trình của tôi, nó đi với cảm xúc của tôi, và nó cũng cứu tôi luôn. Thì tôi biết ở đây cũng có người sáng tác, ông này. Và cái kênh Mazita House này thì mọi người có thể dễ dàng tìm được các sáng tác của tôi ở trên cái phần Mazita Music. Nên là tôi cũng sẽ không hát nhiều. Show chơi cùng Mazita mà, nên là tôi sẽ để sân khấu này để nghe âm nhạc của anh em. Nên là đoạn này là tôi sẽ chỉ đích danh Stephen. Làm gì? Đấy là tôi đã kể xong câu chuyện sáng tác của tôi, để tôi muốn ông kể câu chuyện sáng tác của ông. Ok. Xin chào mọi người. Thực ra Chào nghe anh tự nhiều. nhiên hôm nay lần đầu tiên tự nhiên lại thấy có cái kiểu lần đầu tiên tôi được giới thiệu mình là người sáng tác. Đó thì tình hình là tôi sáng tác đến ngày hôm nay là phải đến ngày thứ 10 rồi. Là sáng tác trong đấy có 3 ngày đi công tác là không làm được gì, hơi cay. Thì tổng số lượng bài hát của tôi đến ngày hôm nay là 10 bài. Tí nữa có thể sẽ biểu diễn bài cho mọi người nghe. Nhưng mà thực ra thì cái tôi rất là như này. Lý do mà tôi tham gia vào cái buổi này ấy, thực ra thì Mazita là cô giáo của tôi. Thì cô giáo dạy bộ môn mà cô giáo đang làm chính là dạy làm podcast. Thì cái buổi này thì có cái lý do quan trọng nhất là không mất tiền. Bởi vì học thì mất tiền ấy, thì hôm nay không mất tiền thì tại sao không chơi? Thì tôi sẽ đến chơi. Còn thứ hai nữa là cũng phải cảm ơn cô giáo, là bởi vì là nhờ cô giáo mà tôi thì cũng chưa làm được cái podcast nào cả. Nhưng mà tôi có 10 bài hát. Đấy. Thế là tôi học làm podcast là cái mục tiêu là gì? Tôi là người làm về sáng tạo nội dung. Thì tất cả các cái thứ mà nó được gọi là nội dung ấy thì tôi đều muốn tạo ra. Thì trước đấy thì cái mà tôi tạo ra thường là do ông khác ông order bảo mày làm tao cái này, cái quảng cáo cái A cái B cái C, thường tôi sẽ làm về video ngắn để quảng cáo review ấy. Thì nhưng mà cái việc đấy nó càng ngày nó sẽ càng làm cho tôi nó bị mất cái kiểu như nào nhỉ? Tôi không biết phải làm cái gì ấy. Càng ngày mình sẽ càng mất hứng ấy. Nhưng mà sáng tác thì khác. Đấy là cái điểm khác nhau, là sau khi mà tôi sáng tác nhá, thì cái bài lần đầu tiên mà tôi ra được một bài hát ấy cũng là cái lần đầu tiên mà tôi không hiểu tại sao mà như kiểu mình mới đi vệ sinh. Các bạn hiểu không? Tức là ở trong mình nó có một cái gì đấy mà rất là ách tắc. Tôi thì kiểu bật đại tràng từ xưa nên là cái này tôi hay là ví dụ này, phần tiêu hóa. Nhưng mà đại khái là như thế, tức là khi mình tạo ra được một cái thứ nó xuất phát từ bên mình, từ trong mình ra, không phải do thằng khác order. Đấy, một ngày đẹp trời mình thấy là tự nhiên thử phát thì mình tạo ra một thứ, và từ có cái thứ đấy thì những cái thứ mà ở trong mình ấy, nó ở trong cái bài đấy và đi ra luôn. Đấy, và mỗi lần như thế cảm thấy rất là nhẹ nhõm ấy. Và tôi nghiện việc này, và tôi lúc nào mà tôi cứ rảnh thì bây giờ dần dần tôi sẽ chơi cái bộ môn đấy ngày càng nhiều hơn ấy. Tức là cái quỹ thời gian sẽ dành cho nó nhiều hơn. Hiểu thế. Hiểu thế, mọi người có thể biểu diễn cho mọi người. Thực ra như này, cái này thì không phải là cái nhạc cụ tôi sờ được mấy lần rồi nhưng chưa bao giờ tôi chơi như thế này cả. Tôi chủ yếu tôi đánh được guitar, nhưng mà guitar tôi cũng không biết gì về nốt nhạc, không có gì cả, tất cả chỉ là chơi được thôi. Đến giờ cũng được gần thôi, được 20 mấy năm đánh guitar. Nhưng mà cái này thì khác nhá,
Mọi người mà thích thì tôi có thể biểu diễn cho mọi người nghe. Với piano thì tôi nghĩ mình sẽ làm nghệ sĩ nhạc jazz. Trước mắt thì chưa đánh được nhạc jazz, tôi sẽ đánh nhạc jazz. Anh em nào nghe xong thì ra. Nào, thử đi. Đấy, xong. Thế là với tôi âm nhạc nó chỉ đơn giản. Nghe cũng ghê đúng không? Ủa tôi tưởng là ông sẽ trình diễn một bài hát ông đã sáng tác. À không, trình diễn trên cái này không làm được. Lấy Hãy thử nhá. Thử đi. Được không? Tôi thấy ông kể về tác phẩm ông ngoài thôi. Thế xong rồi cuối cùng là ông đi chơi một bài ngẫu hứng ra. Cái này là nhạc jazz mà không phải nhạc của tôi đâu. Tôi sáng tác một đống bài hát nhưng mà bây giờ tôi sẽ chơi cho các bạn nghe nhạc ra. Nhưng mà căn bản tại vì cái này tôi sáng tác trên nền cái khác ấy, đánh cái này nó không thể hiện hết ấy. Thôi xong ngẫu hứng mà. Không sao, ngoài nhạc nghe. Đây là bài hát đầu tiên mà tôi sáng tác ra nhá. Mẹ oánh như nhạc ra. Có khi ông cần hát nó theo kiểu nhạc ra đấy. Ông thử xem nào. Nhưng mà không đệm được theo cái kiểu đấy. Yeah. Nãy giờ ông đệm cũng khác quái gì. Buồn làm chi nữa, mọi chuyện rồi sẽ qua thôi. Khóc hay cười giống như là một cơn mưa đi ngang làm ướt đôi môi. Bầu trời vẫn sáng, người buồn như kẻ lang thang. Đến khi nào bước chân chùi, ngồi xuống mà nghỉ ngơi. Nhìn quanh mình xem là bao người còn ở lại bên ta. Đâu phải tất cả mọi thứ đều quay lưng đi xa. Hình như là do mình thôi, hôm nay không thấy vui, tự làm đau mình để rồi đổ lỗi cho thế giới. Oh. Oh, oh, oh. Thế thôi, tạm thời thế. Thế thôi, thôi biết đánh gì nữa. Ra. Cái gì? Tại vì tôi không đánh được đoạn sau nữa. Chán. Thôi giờ vui vậy. Yeah, yeah, yeah. Yeah, buồn là một loại cảm giác chân thực. Nó trốn ở trong ta, trở thành trạng thái tiêu cực. Có khi một ngày đẹp trời đang yên lại thấy ấm ức. Rõ ràng mình không làm gì, dây đàn tự nhiên nó đứt. Yeah, nếu như mà lúc thường chẳng có gì to tát, mua ngay sợi dây mới thay cho cái dây nát. Nhưng mà đang cáu nên cái đầu không nghĩ được nhiều. Khi mà đang máu, chân tay ta chỉ nhớ một điều. Yeah, đập luôn đàn thôi. Dưới đời tôi, tại sao vận xui lại luôn rơi vào tôi. Yeah, ngồi chơi đàn vui mà dây đứt làm đôi. Và ta thấy buồn lại càng buồn hơn. Mọi thứ trở nên tệ quá, hình như là nỗi cô đơn. Ở trong tìm cách chui ra, đoạn này phải tua lên rồi. Yeah. Tôi cảm một chút tiếc nuối với cây đàn ta đã tự phá. Ta thì nhủ mình rằng không có lần sau nhá. Không có lần sau nhá. Không có lần sau nữa nha. Yeah. Đừng có lần sau nhá. Yeah. Ngày mai sẽ tới. Cuộc đời đâu chỉ vui thôi. Nếu không buồn đến như vậy, sao biết được bờ môi còn có thể nở nụ cười. Ngon nhỉ? Ôi nhạc ngon nhỉ? Nét. Nhạc này ăn được.
Bao người ngon. Được. Được. Đấy là sáng tác đầu tiên của tôi. Mà nó chỉ thế thôi. Đấy chỉ là sáng tác đầu tiên thôi, anh em hiểu không? Yeah. Ai trưởng. Mà đây là chứ nhạc cụ đúng không anh? Cái này đối với anh nó cũng chỉ là đồ chơi thôi mà. Anh này có thật ý. Thế luôn. Trời ơi, thật là Em phải tuyệt luyện đấy. vời. Tôi dạy podcast cũng chỉ để với mục đích này, nên là ai cần học podcast mà muốn như này Anh em nhé. Làm bài tập nhá. thì nhớ liên hệ tôi để học podcast nhé. Không, đấy tác dụng đấy. Tôi thấy thật, đây là tác dụng của tôi, đây là thành quả của tôi sau khi học cái bài này. Chứ bình thường tôi không đến đâu. Thực ra ấy, tôi làm show chơi cùng Matita này là tại vì học sinh tôi không chịu lên podcast. Thế là làm thế nào học sinh của tôi lên được podcast? Làm thế nào học sinh của tôi có thể cho cái tác phẩm lên sóng thì tôi không làm thế nào để học sinh tôi lên sóng được, trong khi tôi thấy nhạc cũng ngon và ăn được. Thế là tôi bảo thế thì lên show của tôi. Bác không cho lên show, bác thì cho show của tôi. Tôi còn bảo ông ý là ông ý có bao nhiêu nhạc nền quảng hết sang đây để tôi đưa vào show của tôi. Bao giờ YouTube kiếm được ra tiền thì trích phần trăm. Giống rap hết nhỉ? Dạ. Được, ok, để tôi tìm. Đó, thì đây là câu chuyện của học sinh đầu tiên. Kế đến học sinh đấy có một học sinh khác bên cạnh. Thanh niên này cũng thế, cũng không cho podcast lên sóng. Thì bạn ơi, bạn hãy kể câu chuyện của bạn liên quan đến âm nhạc đi ạ. Cái gì nhỉ? Cái duyên dẫn mình đến với buổi ngày hôm nay ấy, nó cũng là một cái, thực ra thì bản thân mình không suy tính nhiều đến, thực sự là tuần trước vô lịch xong đến hôm qua mình mới nhớ ra là hôm nay có một buổi học thôi. Đây không phải buổi học. Quên, một buổi lên hình. Thực sự là tuần trước lên rõ là lên lịch với nhau rồi, nên mà tuần này mình còn quên cơ. Thì tuần này mình bảo nhớ ra thì cứ sang thôi. Thì thực ra mà nói thì mình là một thằng khá là ngẫu hứng, nhưng mà do môi trường sống của mình thì mình bị bó buộc rất là nhiều. Và bản thân mình tìm đến bá chị để học podcast hay là nghịch âm nhạc kiểu này ấy, nó chỉ là một cái để mình có chỗ để mình thể hiện bản thân mình nhiều hơn. Hay vì là trước mình không biết thể hiện bản thân mình đi đâu cả, thế nên là nhiều lúc mình đánh như kiểu vừa nãy bạn nghe. Bây giờ tự nhiên mình nhớ lại nó có sự cay cú trong đấy thật. Bởi vì tại sao? Tôi đã từng thử rất nhiều lần nhá. Khi mà đi đánh, tôi nghịch ở trên yên xe của tôi đánh bao nhiêu lần nó không ra được nhịp khác ngoài một cái nhịp như vậy. Thì tôi mới nhận ra là cứ mỗi một lúc nào nó đánh theo cái cảm xúc của tôi, thì cái cảm xúc vừa nãy tôi kể cái câu chuyện nó vẫn bị có một cái gì đấy cay cú. Đúng, thật sự là cay cú ở trong đấy từ đầu tháng đến giờ. Như anh nói là con xe này không ổn rồi thì đúng, con xe tôi gõ cái yên đấy nó đã qua khá nhiều sương gió từ đợt thời gian trước đến giờ, và đầu tháng này cũng vừa một phát xong. Thì tôi cũng thấy khá là hay, đấy là cái buổi ngày hôm nay ấy, thì tại sao tôi lại quên nó, bởi vì là tôi nhận ra là tôi tập trung hết vào cái khoảnh khắc hiện tại và tôi quên đi cái tương lai của mình. Thế nên là tôi nhận ra là hôm nay thì khi đến đây rồi, công việc vẫn còn, nhưng mà chỉ biết là tập trung vào đây và chơi và vui với mọi người đã. Đấy là cái mà tôi thích nhất trong cái việc mà tôi được học và làm podcast hay là nghịch âm nhạc này. Đấy là được thể hiện bản thân mình và được sống trong hiện tại nhiều hơn thay vì những cái nỗi lo. Đấy là câu chuyện của tôi. Chơi một bài đi bạn. Và đây là một bài mà tôi sẽ thử xem nó có ra được cái nhịp gì khác so với cái nhịp mà tôi hay chơi hay không. Bởi vì là tôi nhận ra là tôi gõ nó rất hay bị theo một cái nhịp, đấy là nó quá dồn dập. Bây giờ tôi sẽ chơi thử một đoạn nó chậm hơn nhé.
Đó là cách mà tôi chơi. Tôi sẽ cố gắng thả mình theo cái nhịp gì nó diễn ra trong đầu và tôi sẽ chỉ chơi theo như vậy thôi. Có cái gì nó diễn ra trong đầu tôi thì tôi sẽ chơi theo cái đấy. Đó là cách mà tôi nghịch âm thanh. Cảm ơn ba. Mỗi người sẽ có một câu chuyện với âm nhạc. Thực ra đây cũng là học sinh của tôi. Nhưng học sinh này thì dạy podcast, nhưng mà học sinh này tôi đã lèo lái theo một hướng khác, không phải là âm nhạc. Thanh niên Zuka này là một người kể chuyện, cho nên nãy giờ thanh niên đã thể hiện phần kể chuyện rất xuất sắc. Còn hôm nay mới là thanh niên mới được chơi nhạc này. Thì trải nghiệm của ông thế nào khi mà nghịch với âm nhạc? Tôi rất thích tiếng kèn đồ sát. Nếu mà nói về cái tương tác với lại âm thanh và nhạc cụ ấy, thì cái gì gợi lên ở trong ông? Thường là cái gì sẽ gợi lên trong ông? Một tiếng Hỏi tiếng cảnh nhá, hỏi tiếng cảnh nhá. Hỏi tiếng cảnh nhá. thực ra là cái tiếng này là cái tiếng mà tôi cảm thấy là nó gây hứng thú nhất cho mình. Còn cái tiếng này là tiếng tôi yêu thích thôi. Ông quẹt cái tiếng kia cho mọi người thử đi. Nhưng mà phải dùng đúng đồ của nó. Mọi người có nghe thử xem có giống như là tôi hình dung không nhá. Giống con dế kêu ấy. Dế. Một hương vị rất là mùa hè luôn. Đây thì như là con cóc nha, anh kêu. Còn đây là con dế. Đây là tiếng ngõ mõ. Âm dương nằm ngang, hành nằm dọc. Cái gì cũng mới ấy, cái gì cũng hay. Nên là tôi chỉ muốn gõ, nãy giờ tôi ngứa tay ngứa chân lắm. Nhưng mà tôi không được gõ bởi vì là sân khấu của từng người một. Ông thôi thì tôi thấy ai ông cũng gõ. Tôi muốn gõ hết đúng này rồi. Nãy giờ ai chơi ông cũng gõ, chứ không phải là ông để yên cho người ta đâu. Ở đây ông này cũng thế này. Thì đối với tôi thì âm thanh với âm nhạc nó rất là gợi ấy. Có thể là tạo ra giai điệu để thành âm nhạc, nhịp điệu thành âm nhạc. Nhưng mà đối với tôi thì nhiều khi đúng là chơi như ông này, tái hiện một cái âm thanh trong cuộc sống và kể những câu chuyện, thì đối với tôi là âm nhạc. Bởi vì cái lúc mà tôi có cái cảm giác được đánh thức nhất khi mà tôi bắt đầu chơi với âm nhạc chính là hôm đấy tôi làm musician trong một vở diễn. Thì làm musician trong một vở diễn thì sẽ có những cái nhạc cụ khá là tương tự về thế này. Và mọi người diễn ở trên sân khấu và tôi là người làm nhạc. Thì nó sẽ, thực ra nãy giờ anh em đều là musician cho nhau hết, đệm đủ kiểu cho nhau cả. Thì cái việc của tôi cũng thế, sẽ sử dụng những nhạc cụ phù hợp để hỗ trợ âm thanh. Và đôi khi là nó không phải là làm nền đâu. Đối với tôi thấy nó có một cái sức sống riêng khi mà sử dụng nó. Thì đó là một cái đôi lời giới thiệu cho mọi người về những cái cách mà mình có thể chơi với những thứ mình đang có. Nhạc cụ cũng được, hoặc là đồ vật như này cũng được. Mọi thứ đều có thể tạo ra âm thanh và có những câu chuyện để kể với nhau. Thì ý nghĩa của buổi này là như vậy. Và nó chỉ là như thế thôi. Và để kết thúc cái show này thì anh em mình chơi nhạc nhỉ? Chơi nhạc hoặc là chơi âm thanh, ai mà biết nó là cái gì. Cái chơi giống như lúc nãy mình chơi nhá, sẽ lần lượt từng thanh niên một nhá. Và mọi người sẽ lần lượt đi vào để xem chúng ta tạo ra cái gì. Nhớ cho ngõ mõ ăn đi đầu đấy, rồi tí lại loạt hết. Không, chơi kiểu lần lượt thôi. Mỗi người chơi một tí á? Không chơi chung à? Đoạn sau có thể mình sẽ vào được đấy. Tôi chết rồi. Chết riêng. Mình có thể thử cả hai kiểu nếu như lần này mình fail. Qua trò dây đi đúng không chị? Đây là cái cách mà một trong những cách mà bọn tôi để chơi với nhau khi mà bọn tôi không phải là những thằng biết gì về nốt nhạc. Thì luật chơi ở đây là tôi sẽ bắt đầu trước và lần lượt từng người một sẽ thể hiện dần. Mọi người sẽ nối tiếp vào cái âm nhạc của nhau
để xem là chúng ta sẽ tạo ra cái gì. Bây giờ sẽ bắt đầu nhé. đoạn này nghe áp lực nhở. Nhưng mà cũng thấy vui đấy. Rồi, tôi nghĩ là tôi đã được một dàn nhạc kết show.
xong 3 lần tập dượt. Những pha gõ chuông giác ngộ của bác thật là áp lực. Đừng làm thế đứt bây giờ. Vâng, tóm lại là bây giờ tôi nghĩ là cũng có thể cho anh em kết sâu được rồi. Hy vọng là mọi người đã có 1 giờ phút xem chúng tôi chơi ngẫu hứng vui vẻ. Và biết đâu đấy là cái show này có thể truyền cảm hứng cho mọi người có thể chơi bất cứ thứ gì với cái thứ mà mọi người đang có. Vì nãy giờ bọn tôi chơi vậy thôi, bọn tôi biết cái gì đâu. Chỉ chưa theo cảm giác thôi. Và đơn giản là dùng cái dụng cụ đấy để nói lên cái cảm xúc của mình. Thì để kết cái show này thì tôi sẽ lại tiếp tục kết bằng một tiếng động để tạm biệt. Thì tôi sẽ lần lượt từng người một nhé. Sẽ chọn một tiếng động để chào mọi người. Bye bye. Chào. Chào mọi người. Chúc ngủ ngon. Chúc ngủ ngon. Xin chào, hẹn gặp lại. Bye bye. Đang có biết mà. Đang có buồn đi, không vào được luôn. Không phải vào nổi quá. Đang có biết là thể luôn, có được rồi. Không phải muốn này. Đang có buồn rồi. Ảo vậy. Kiểu ngồi trong cái gì tao solo nhưng mà mày tao solo là mày không được làm đâu. Không bảo gì luôn. Mọi người đảo vị trí lại cho anh Minh cuối cùng đi. Đảo vị trí lại cho anh Minh cuối cùng. Cho tôi vào sau đi. Không là cái thằng nói thế đây là để cho tất cả mọi người, chứ để một cái theo không theo được. Cho anh Minh vào cuối. Em là cái thằng làm nhịp. Hero là phải nó đi. Đúng rồi. Phải hết nhịp luôn. Nó phải đi đây rồi. Chống phải vào chứ.